Hơn 150.000 ca COVID-19 Hà Nội và 2 tỉnh bổ sung hơn 273.000 F0. Ngày 19 tháng 3, Bộ Y tế cho biết ca mắc mới COVID-19 giảm 12.559 ca so với ngày hôm qua, còn 150.618 F0 trong ngày. Ca mắc tại Hà Nội giảm mạnh với hơn 21.000 F0. Tính từ 16 giờ ngày 18 tháng 3 đến 16 giờ ngày 19 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 150.618 ca nhiễm mới, trong đó 12 ca nhập cảnh và 150.606 ca ghi nhận trong nước, giảm 12.559 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố, có 99.644 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước với 21.071 F0, tiếp đó là Nghệ An 11.099, Phú Thọ 6.681, Hải Dương 4.938, Lạng Sơn 4.713, Tuyên Quang 4.598, Lào Cai 4.587, Đà Lạt 4.466, Vĩnh Phúc 3.990, Hòa Bình 3.986, Sơn La 3.652, Bắc Ninh 3.612, Bắc Giang 3.495, Quảng Bình 3.280, Thái Bình 3.231, Yên Bái 3.152, Điện Biên 2.905, Hưng Yên 2.887, Cao Bằng 2.858, Quảng Ninh 2.794, Thái Nguyên 2.774, Bình Định 2.696, Cà Mau 2.606, Bến Tre 2.425, Lâm Đồng 2.391, Lai Châu 2.380, Quảng Trị 2.308, Bắc Cạn 2.029, Hà Nam 1.997, Hà Giang 1.962, Nam Định 1.927, Bình Phước 1.880, Bình Dương 1.739, Vĩnh Long 1.544, Tây Ninh 1.511, Thành phố Hồ Chí Minh 1.441, Ninh Bình 1.247, Bà Rịa, Vũng Tàu 1.233, Trà Vinh 1.211, Phú Yên 1.133, Đà Nông 1.018, Thanh Hóa 1.015, Kon Tum 995, Khánh Hòa 987, Hà Tĩnh 957, Hải Phòng 846, Quảng Ngãi 820, Đà Nẵng 802, Thừa Thiên Huế 627, Bình Thuận 553, Quảng Nam 352, Bạc Liêu 292, An Giang 175, Long An 171, Kiên Giang 136, Đồng Tháp 94, Cần Thơ 78, Đồng Nai 73, Hậu Giang 71, Ninh Thuận 63, Sóc Trăng 36, Tiền Giang 16. Ngày 19 tháng 3, Sở Y tế Hà Nội đăng ký bổ sung 190.000 ca. Sở Y tế Nam Định đăng ký bổ sung 48.861 ca và Sở Y tế Bắc Ninh đăng ký bổ sung 35.250 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Bắc Ninh, âm 2.876, Hà Nội, âm 2.507, Phú Thọ, âm 1.361. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Nghệ An, cộng 1.131, Bắc Giang, cộng 772, Hải Dương, cộng 531. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 168.014 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 7.791.841 ca nhiễm, đứng thứ 14 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 121 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 78.878 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 7.784.177 ca, trong đó có 3.988.576 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Hà Nội 1.151.105, Thành phố Hồ Chí Minh 581.285, Bình Dương 358.382, Nghệ An 336.515, Hải Dương 310.501. Về tình hình điều trị, trong ngày có 129.434 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 3.991.393 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.691 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.982 ca, thở oxy dòng cao HFNC 338 ca, thở máy không xâm lấn 92 ca, thở máy xâm lấn 275 ca,
ECMO. 4 ca về số bệnh nhân tử vong. Từ 17 giờ 30 phút ngày 18 tháng 3 đến 17 giờ 30 phút ngày 19 tháng 3 ghi nhận 77 ca tử vong tại Quảng Nam, 14 ca trong 3 ngày, Bình Thuận 4, Cao Bằng 4, Đắk Lắk 4, Bạc Liêu 3, Hà Giang 3, Khánh Hòa 3, Kiên Giang 3, Ninh Bình 3, Quảng Ninh 3, Thành phố Hồ Chí Minh 3, Bắc Giang 2, Bắc Cạn 2, Cần Thơ 2, Đà Nẵng 2, Hà Nam 2, Lâm Đồng 2, Lạng Sơn 2, Nam Định 2 ca trong 2 ngày, Phú Yên 2, Thanh Hóa 2, Vĩnh Long 2, An Giang 1, Bình Định 1, Bình Phước 1, Cà Mau 1, Đồng Nai 1, Hà Tĩnh 1, Tây Ninh 1, Thái Bình 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 75 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 41.817 ca, chiếm tỷ lệ 0,5% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 18 tháng 3 có 160.525 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 201.566.460 liều.